Ngân sách tính theo tháng là một người kể chuyện vĩ đại. Nó vỗ về bạn bằng những phép trừ nhịp nhàng, nhận lương, trừ đi tiền nhà, tiền ăn, trả góp điện thoại và kết luận bạn hoàn toàn ổn. Nó chỉ giấu nhẹm đi đúng vị trí gây tử thương nhất. Sự thật tàn khốc rằng cuộc đời này không hề thu tiền theo tháng. Nhiều người không phá sản vì dinh những chiếc túi hiệu vô bổ hay chìm trong bữa tối ngập rượu. Họ vỡ trận và nghẹt thở chỉ vì đã nhìn một đời sống đầy rẫy các hóa đơn phục kích bằng lăng kính chật hẹp của tờ lịch 30 ngày. Cái bình yên của tháng này không phải là dấu hiệu dư dả. Nó chỉ là khoảng lặng trước khi cơn bão chi phí không định kỳ giáng thẳng xuống gáy bạn. Khái niệm sống vừa túi thường bị đánh tráo một cách vô cùng ngây thơ. Bạn đếm số tiền đủ trả chi phí thiết yếu hàng tháng rồi thở phào nhẹ nhõm. Tự cấp cho bản thân đặc quyền vung tay sắm thêm vài thú vui nhỏ nhặt vì tin dòng tiền đang khỏe mạnh. Thứ cảm giác dễ chịu đó gọi là bẫy ảo giác ngân sách tháng. Bạn đang kể câu chuyện tiền bạc đời mình bằng một hệ đo lường sai lầm và mù lòa. Vì bạn đã ngang nhiên tước bỏ sự tồn tại của cỗ máy mài mòn mang tên Irregular Expenses, lớp hóa đơn phi tháng. Rất nhiều người nhầm lẫn một cách tai hại giữa chi phí phi tháng. Bạn gọi việc nhập viện đột ngột là khẩn cấp. Đúng. Nhưng bạn dứt khoát không thể gọi việc gia hạn phí đăng kiểm xe máy, thay mớ lốp đã mòn rã, đóng một gói bảo hiểm đắt đỏ, nộp học phí nguyên kỳ cho con, hay dồn dập rước 3 thiệp cưới trong tháng 10 là khẩn cấp. Những khoản này không hề bất ngờ rơi từ trên trời xuống. Chúng chỉ bất ngờ vì chính bạn đã cố tình bôi xóa tên chúng khỏi bức tranh dự toán 30 ngày. Bạn bị đám chi phí phi tháng phục kích tàn bạo, cạn kiệt oxy dòng tiền, chỉ vì lỡ định nghĩa sự sống sót gói gọn bằng tiền điện và tờ hóa đơn đi chợ. Sự bình yên khi thấy tài khoản không âm vào ngày cuối tháng thực chất chỉ là lớp ngụy trang rùng rợn của hội chứng false calm. Nhìn từ bên ngoài, bạn không phung phí tiêu hoang, không vướng nợ thẻ tín dụng chất đống. Bạn chi tiêu rất ngoan ngoãn. Nhưng chính sự ngoan ngoãn thiền cận theo tháng đó lại biến bạn thành tấm bia mỏng manh chờ đón một màn xẻ thịt. Lúc này, cái tĩnh lặng của những tháng trông có vẻ ổn, thực ra là khoảng trống ở giữa các rút tiền chết người của đời. Cuộc đời chỉ lùi lại một bước để tĩnh tâm nạp đạn cho viên đạn hóa đơn, đóng một cục khổng lồ, giáng xuống toàn bộ tiền mặt phòng thủ khả dụng của bạn. Không cần mọi thứ trong nhà phải bùng cháy cùng một lúc, chỉ cần một năm đến hạn, đóng vài cái lệ phí định kỳ. Hệ thống phòng ngự của bạn sẽ đổ nát. Nếu cứ ngoan cố bám víu lấy tầm nhìn vắn số 30 ngày, bạn sẽ luôn bị ném vào trạng thái giật gấu vá vai. Phải mài răng cầm cố cho kỳ lương chưa kịp tới để vá lỗ hổng của khoản phí đang ép thở bây giờ. Bạn tự huyễn hoặc mình là một người quản lý chi tiêu cá nhân lỗi lạc, nhưng hóa ra bạn chỉ giang tay xoay sở thanh khoản theo phong cách giật mình chữa cháy mỗi khi cuộc đời mở khóa tới đòi tiền. Cú sửa lỗi duy nhất để đào thoát khỏi bi kịch này không phải là ép bản thân sống khắc khổ bần hàn hơn. Lối thoát sống còn nằm ở việc đánh sập hoàn toàn ảo giác chật hẹp này. Muốn sống sót trọn vẹn, bạn buộc phải mở rộng khẩu độ, bắt đầu tư duy bằng năm, bằng chu kỳ thời gian thực, hay bằng một mạng lưới cụm hóa đơn rình rập đằng xa. Chỉ khi bạn mang mọi rủi ro phục kích ấy, cộng dồn, băm nhỏ chúng ra thật nhuyễn để chia lùi lại cho mỗi tháng, đó mới là lúc bạn đủ sáng mắt, nhìn trọn mức sức chịu đựng tàn nhẫn của dòng tiền. Sự dư giả giả tạo sẽ bị đập vụn, nhường lại chỗ trống cho nền móng sinh tồn thật sự được mọc lên. Cảm ơn bạn đã lắng nghe mạng lưới sinh tồn The Survival Ledger. Hãy nhấn đăng ký kênh để đồng hành cùng chúng tôi, bóc trần thế giới tài chính. Đừng quên một lẽ giản đơn tàn nhẫn nhất. Đời sống không phải là bảng tính êm đềm nhà số hàng tháng chờ bạn sơi. Nó là một cuộc đi săn tàn khốc và bạn tuyệt đối đừng dám dạo bước như thể mình tàng hình.